Có những buổi tối, ngôi nhà nhỏ bỗng chốc trở nên lạnh lẽo, dù đèn vẫn sáng và bếp vẫn còn ấm hơi cơm. Anh Huy vừa đi làm về muộn, mệt mỏi vì áp lực công việc, bước vào nhà với gương mặt cau có. Chị Mai đang dọn bàn ăn, mắt đỏ hoe vì cả ngày loay hoay với con nhỏ ốm, việc nhà chồng chất và những lời trách móc từ mẹ chồng qua điện thoại. Bé con nằm trên ghế sofa khóc ngằn ngặt vì sốt, còn hai vợ chồng thì nhìn nhau như hai người xa lạ. Chỉ một câu nói vô tình của anh: "Em lúc nào cũng làm quá lên, con ốm tí mà cứ như trời sập." Chị Mai im lặng nhưng nước mắt lăn dài. Cô quay đi, tắt bếp, ôm con vào phòng, đóng cửa lại. Anh Huy ngồi một mình ngoài phòng khách, lòng nặng trĩu. Căn nhà từng ấm áp giờ chỉ còn tiếng quạt trần quay vù vù và tiếng khóc khe khẽ vọng ra từ phòng ngủ. Đêm ấy anh không ngủ được, nhớ lại những ngày đầu yêu nhau. Chị Mai hay cười, hay nắm tay anh kể đủ chuyện nhỏ nhặt. Giờ đây mọi thứ dường như xa cách chỉ vì những hiểu lầm tích tụ. Anh nghĩ chị hay giận dỗi, chị nghĩ anh vô tâm. Những xung đột nhỏ, một lời nói vội, một ánh mắt thờ ơ đã dần đẩy hai trái tim từng gần gũi ra xa. Sáng hôm sau, khi chị Mai đang pha sữa cho con, anh Huy bước lại gần, giọng khẽ khàng: "Có phải hôm nay em mệt không? Chúng mình ngồi lại nói chuyện nhé." Chị ngẩng lên, ngạc nhiên. Lần đầu tiên sau bao lâu anh không biện minh, không trách móc mà chỉ hỏi với sự quan tâm chân thành. Chị ngồi xuống, nước mắt lại rơi, kể hết những áp lực dồn nén, lo cho con, lo cho gia đình, lo mình không đủ tốt. Anh lắng nghe, không cắt ngang, chỉ nắm tay chị nhẹ nhàng. Rồi anh nói: "Việc này quan trọng với em lắm đúng không? Em có thể chia sẻ thêm để anh hiểu rõ hơn được không?" Chị kể, anh lắng nghe. Lần đầu tiên anh nhận ra đằng sau sự cáu gắt của chị là nỗi sợ bị bỏ rơi, là mong muốn được anh ở bên thật sự. Anh thở dài rồi nói: "Có lẽ lúc nãy anh nói chưa đúng, anh xin lỗi vì đã làm em buồn." Lời xin lỗi ấy như dòng nước mát dập tắt ngọn lửa tổn thương đang âm ỉ trong lòng chị. Chị ôm anh khóc nức nở, không phải vì thua cuộc mà vì cuối cùng cả hai cũng được thấu hiểu. Anh thì thầm: "Dù thế nào anh vẫn luôn ở đây, chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua." Câu nói ấy như lời hứa, như ngọn hải đăng giữa cơn bão. Chị cảm nhận được sự cam kết, không còn cảm giác cô đơn nữa. Hai người ngồi bên nhau, tay trong tay, nhìn con ngủ yên bình. Sau khi không khí lắng xuống, chị Mai nhẹ nhàng nói: "Điều em thực sự cần là anh dành thời gian lắng nghe em mỗi ngày, dù chỉ vài phút. Còn anh thì sao? Anh thực sự cần gì?" Anh cười buồn: "Anh cần em hiểu rằng anh cũng mệt, nhưng anh không muốn em phải gánh hết. Anh cần chúng ta cùng chia sẻ, chứ không phải ai cũng cố một mình." Từ khoảnh khắc ấy, họ bắt đầu thay đổi. Không phải thay đổi người kia mà thay đổi chính mình. Họ học cách dịu dàng khi đối phương căng, học cách tôn trọng góc nhìn của nhau, học cách xin lỗi kịp thời và quan trọng nhất, học cách nhìn sâu vào trái tim mình để thấy rằng dưới mỗi cơn giận không phải là ghét bỏ mà là khao khát được yêu thương và thấu hiểu. Họ không còn cãi vã to tiếng nữa. Mỗi khi mâu thuẫn nổi lên, họ dừng lại, thở sâu và dùng những câu nói giản dị ấy để kéo nhau về. Ngôi nhà lại ấm áp, tiếng cười trẻ con vang vọng và hai vợ chồng nắm tay nhau chặt hơn sau mỗi cơn bão. Hôn nhân không phải là tìm người hoàn hảo mà là hai con người không hoàn hảo cùng nhau hoàn thiện. Xung đột không đến từ sự khác biệt mà từ việc ta mong người kia phải giống mình. Nhưng khi tâm thức được chuyển hóa, khi ta tỉnh thức để sửa mình thay vì sửa người, thì mọi mối quan hệ tự nhiên sẽ hàn gắn và nở hoa.